Trong tự nhiên, chúng ta thường nhớ đến những khoảnh khắc chiến thắng. Một cú vồ chính xác, một cuộc rượt đuổi kết thúc bằng tiếng gầm, một kẻ săn mồi đứng trên con mồi của mình trong ánh hoàng hôn. Những hình ảnh đó xuất hiện dày đặc trong phim tài liệu, trong ảnh chụp và trong trí tưởng tượng của con người về thế giới hoang dã. Chúng khiến săn mồi trông giống như một chuỗi hành động quyết đoán, mạnh mẽ và đầy uy lực. Như thể mỗi cuộc săn đều có một cái kết rõ ràng, hoặc thắng, hoặc thua. Nhưng đó chỉ là phần nổi, phần lớn thời gian còn lại của tự nhiên trôi qua trong im lặng. Một cú vồ hụt, con mồi thoát khỏi khung hình, bụi đất lắng xuống, không còn chuyển động, không có xác chết, không có tiếng gầm, không có cao trào, chỉ có một kẻ săn mồi đứng lại, thở gấp, quan sát, rồi từ từ bỏ đi. Thất bại trong tự nhiên không ồn ào, và chính vì thế, nó hiếm khi được chú ý. Một cuộc săn không chỉ là một hành động, nó là một khoản đầu tư năng lượng. Mỗi lần rượt đuổi đều tiêu hao sức lực, mỗi cú tăng tốc đều đẩy cơ thể đến gần giới hạn sinh lý, mỗi lần đổi hướng, trượt chân va chạm đều để lại một cái giá, dù nhỏ hay lớn. Trong tự nhiên, năng lượng không tồn tại như một nguồn lực sẵn có, nó không được bổ sung đều đặn, không có nhịp sinh hoạt cố định, mọi chuyển động đều phải trả giá bằng lượng sức lực đã mất đi. Với nhiều loài săn mồi, mỗi ngày không mở ra vô hạn cơ hội, chúng không được phép thử đi thử lại cho đến khi thành công, thường chỉ có vài thời điểm thuận lợi và đôi khi chỉ một khoảnh khắc duy nhất. Khi khoảnh khắc đó trôi qua, cơ thể không tự động được làm mới, không có vòng lặp tiếp theo ngay lập tức, không có sự bù đắp nhanh chóng cho phần năng lượng đã tiêu hao. Vì thế, một cuộc săn thất bại không đơn giản là bỏ lỡ một bữa ăn, nó để lại những hệ quả kéo dài hơn nhiều, sức lực suy giảm, phản xạ chậm hơn, ngưỡng chịu đựng của cơ thể bị đẩy thấp xuống. Những tổn hao đó làm cho lần săn kế tiếp trở nên rủi ro hơn, và trong một thế giới nơi chấn thương đồng nghĩa với yếu thế, bất kỳ tổn hại nào, dù nhỏ, đều có thể trở thành điểm khởi đầu cho sự đào thải. Trong những môi trường khắc nghiệt như sa mạc, núi cao hay vùng tuyết lạnh, hậu quả còn nặng nề hơn. Năng lượng mất đi không chỉ khó lấy lại, mà đôi khi là không thể. Một cú trượt sai có thể dẫn đến gãy xương, một vết thương nhỏ có thể trở thành án tử. Vậy mà, nghịch lý nằm ở chỗ này, thất bại trong săn mồi lại xảy ra rất thường xuyên. Trên thực tế, phần lớn các cuộc săn trong tự nhiên không thành công. Báo hoa mai, sư tử, sói, linh miêu hay nhiều loài mèo rừng khác, tất cả đều có tỷ lệ săn hụt cao hơn nhiều so với hình dung của con người. Có những loài chỉ thành công trong một phần nhỏ số lần rượt đuổi, có những cuộc săn kết thúc chỉ sau vài giây khi điều kiện không còn thuận lợi. Điều này không phải vì chúng yếu, cũng không phải vì chúng thiếu kỹ năng, nguyên nhân nằm ở bản chất của săn mồi. Săn mồi là một quá trình đòi hỏi sự đồng bộ gần như hoàn hảo giữa tốc độ, thời điểm, hướng tiếp cận, địa hình và phản xạ của con mồi. Chỉ cần một biến số lệch đi, cả kế hoạch sẽ sụp đổ. Một bước trượt trên mặt đất không bằng phẳng, một hướng gió đổi làm lộ vị trí, một phản xạ sớm hơn nửa giây từ con mồi, một góc tiếp cận không còn tối ưu. Trong săn mồi, không có chỗ cho sai số lớn, và tự nhiên thì không bao giờ đảm bảo sự hoàn hảo. Chính vì vậy, thất bại không phải là ngoại lệ, nó là điều bình thường. Nhưng thất bại trong săn mồi không phải lúc nào cũng diễn ra theo cùng một cách, nó không chỉ là một cú vồ hụt rồi kết thúc. Trong nhiều trường hợp, thất bại được quyết định từ rất sớm, thậm chí trước khi cuộc rượt đuổi thực sự bắt đầu. Một kẻ săn mồi thường đánh giá cơ hội trong từng khoảnh khắc ngắn, khoảng cách, tốc độ tương đối, hướng gió, địa hình phía trước. Nếu một trong những yếu tố đó vượt quá ngưỡng cho phép, cuộc săn có thể bị hủy bỏ ngay từ đầu. Có những lần rượt đuổi chỉ kéo dài vài giây, không phải vì con mồi quá nhanh, mà vì kẻ săn mồi đã biết trước rằng khả năng thành công đang tụt xuống quá thấp. Ngay cả trong lúc đuổi theo, quá trình đánh giá vẫn tiếp diễn, mỗi bước chạy đều là một phép so sánh giữa lợi ích và rủi ro, mỗi cú tăng tốc đều đi kèm với câu hỏi, liệu năng lượng bỏ ra có còn xứng đáng hay không? Khi khoảng cách không được rút ngắn đủ nhanh, khi con mồi giữ được nhịp ổn định, khi địa hình bắt đầu bất lợi, cuộc săn, trên thực tế, đã thất bại dù nó chưa chính thức kết thúc. Đó là lý do vì sao nhiều kẻ săn mồi dừng lại đột ngột, không phải vì kiệt sức hoàn toàn, mà vì hệ thần kinh đã xác định rằng tiếp tục chỉ khiến cái giá phải trả lớn hơn phần thưởng có thể nhận được. Trong tự nhiên, bỏ cuộc không phải là một phản ứng cảm xúc, nó là kết quả của một phép tính sinh tồn
diễn ra trong tích tắc. Nhưng điều đáng chú ý không phải là việc thất bại xảy ra thường xuyên, mà là cách các loài săn mồi phản ứng với thất bại đó. Trong rất nhiều trường hợp được ghi nhận, khi cơ hội không còn, kẻ săn mồi sẽ không cố chấp, chúng chậm lại, ngừng đuổi, quay đầu rời đi. Hành vi này thường bị con người diễn giải như sự bỏ cuộc, như một dấu hiệu của sự bất lực, nhưng trong tự nhiên, nó mang một ý nghĩa hoàn toàn khác. Đây không phải là yếu đuối, đây là một phản xạ sinh tồn. Tiếp tục đuổi trong điều kiện bất lợi có thể khiến mọi thứ tệ hơn, năng lượng cạn kiệt, chấn thương xảy ra, hoặc thậm chí, kẻ săn mồi có thể tự đặt mình vào vị thế nguy hiểm. Trong một số hệ sinh thái, khi sức lực giảm xuống dưới một ngưỡng nhất định, kẻ săn mồi không còn là kẻ săn, chúng có thể trở thành mục tiêu của đối thủ, hoặc bị buộc phải rút lui khỏi lãnh thổ quen thuộc. Vì vậy, rút lui không phải là thất bại cuối cùng, nó là một quyết định. Một quyết định nhằm bảo toàn khả năng tiếp tục sống sót, nhằm giữ lại cơ hội cho lần sau, nhằm tránh để một lần sai lầm phá hủy toàn bộ tương lai. Hành vi này không phải là ngẫu nhiên, nó là kết quả của hàng triệu năm chọn lọc tự nhiên. Những cá thể biết dừng đúng lúc có khả năng sống sót cao hơn, những cá thể cố chấp liều lĩnh quá mức thường không để lại hậu duệ. Theo thời gian, chiến lược biết rút lui trở thành một phần của bản năng. Điều này dẫn đến một câu hỏi lớn hơn. Nếu thất bại phổ biến đến vậy, nếu mỗi cuộc săn đều chứa đựng rủi ro cao, vậy vì sao các loài săn mồi vẫn tồn tại qua hàng triệu năm tiến hóa? Câu trả lời không nằm ở số lần chiến thắng, mà nằm ở cách chúng quản lý thất bại. Chúng không săn liên tục, chúng không dồn toàn bộ năng lượng vào một cơ hội duy nhất, chúng phân bổ rủi ro theo thời gian, địa điểm và điều kiện. Một số loài chỉ săn vào thời điểm có lợi nhất, một số loài thay đổi mục tiêu khi điều kiện không phù hợp, một số loài chấp nhận bỏ qua cơ hội nếu khả năng thành công không đủ cao. Quan trọng nhất, chúng biết lúc nào nên dừng. Sinh tồn trong tự nhiên không đòi hỏi chiến thắng liên tiếp, nó không yêu cầu sự hoàn hảo, nó chỉ đòi hỏi một điều: đừng để một lần thất bại phá hủy toàn bộ khả năng tiếp tục sống. Khi quan sát kỹ hơn, ta sẽ thấy một sự thật ít được nhắc đến. Nhiều kẻ săn mồi tồn tại không phải vì chúng giỏi giết, mà vì chúng giỏi không thua quá sâu. Chúng biết khi nào nên tấn công, và cũng biết khi nào nên dừng lại. Giữa một thế giới đầy biến động, nơi mọi quyết định đều có cái giá, khả năng rút lui đúng lúc đôi khi quan trọng không kém khả năng tấn công chính xác. Trong tự nhiên, chiến thắng không phải là tiêu chuẩn sống sót, khả năng tồn tại mới là tiêu chuẩn. Và tồn tại, suy cho cùng, không phải là câu chuyện của những khoảnh khắc huy hoàng, nó là chuỗi dài những quyết định âm thầm, trong đó có rất nhiều lần bỏ cuộc. Không phải để từ bỏ, mà để còn có thể tiếp tục. Có lẽ, sinh tồn không phải là thắng bao nhiêu lần, mà là biết lúc nào nên dừng lại. Và khi hiểu điều đó, ta mới thấy tự nhiên chưa bao giờ ca ngợi kẻ liều lĩnh nhất. Nó chỉ lặng lẽ giữ lại những kẻ biết tồn tại đủ lâu. Không phải bằng những chiến thắng rực rỡ, mà bằng những lần dừng đúng lúc, để còn sống đến ngày hôm sau.